你虽暂时缓解，但为了彻底瓦解，言不合之下，美杜莎与灰袍人大打出手，晋级至斗皇做最后的准备，从而也迎来了晋级的气。Sau đó không lãng phí thời gian, nàng cùng Liên Tiêu Viêm rời khỏi lãnh địa sản nhân tộc, hướng biên giới đế quốc bay vút đi. Không lâu sau, tại đỉnh một ngọn núi ở vùng biên giới Xuất Vân đế quốc, Tiêu Viêm cùng hai thân ảnh một lớn một bé đã tạm dừng chân lại. Trước khi tiến vào địa phận của Xuất Vân đế quốc, Mị Độ Toa không quên nhắc nhở Tử Nghiên, nơi đây khác với Gia Mã đế quốc, lần này muội tuyệt đối không được nghịch ngợm nữa. Nhớ kỹ, không nên đụng vào bất cứ thứ gì không nên đụng, bởi vì cường giả của Xuất Vân đế quốc phần lớn đều mang theo trên người một chút độc dược hạ lưu. Không lâu sau, ba người đã có mặt tại Thiên Độc Thành, nơi đây chính là trung tâm của Xuất Vân đế quốc, đáng nói là không khí xung quanh đều nặng tử khí. Rất nhanh, Tiểu Y Tiên đã xuất hiện trước mắt bọn họ, vừa gặp, nàng cùng Mị Độ Toa lại cà khịa nhau một hồi, rốt cuộc Tiêu Viêm phải đứng ra ngăn cản, hai nàng mới dừng lại. Nhìn thấy hai nữ nhân kia đã im lặng, Tiêu Viêm lúc này mới thở dài nhẹ nhõm một hơi, mở miệng hỏi tới việc trọng yếu nhất của chuyến đi này. Tiểu Y Tiên, muội có biết tin tức gì về người của hồn địa không? Tiểu Y Tiên khẽ gật đầu, nàng dần chìm vào trong hồi ức. Khi ấy, nàng vừa trở về Xuất Vân đế quốc sau trận đại chiến, tên gia hỏa của hồn địa kia đã liền xuất hiện. Ngang nhiên đứng trước mặt nàng, gã gằn giọng nói: Độc tông chủ cũng thật là thư thái, điều động binh lực xuất chinh, nhưng ngay cả một tên Tiêu Viêm còn con cũng không bắt được. Tiểu Y Tiên phóng thích ra uy áp, ánh mắt nàng khẽ liếc qua thân ảnh màu đen của vụ hộ pháp, thanh âm băng lãnh cũng liền vang lên. Bổn tông hành sự tự biết chừng mực, không cần hồn địa can thiệp. Còn nữa, ngươi muốn đích thân nếm thử độc công của bổn tông chủ sao? Thiên độc nữ, ngươi... Nếu đã như vậy, ta chỉ có thể nói rằng hồn địa vô cùng thất vọng về ngươi. Nha đầu, ta nhất định sẽ khiến ngươi phải hối hận. Vừa dứt lời, vụ hộ pháp cũng rời đi, mà Tiểu Y Tiên lúc này âm thầm đi theo hắn. Nàng phát hiện hắn đi vào Vạn Hạp Môn. Nghe đến đây, Tiêu Viêm cau mày hỏi, thực lực của hắn như thế nào? So với ta sẽ không thấp hơn, nếu không mà nói, hắn cũng không dám ở trước mặt ta mà kiêu ngạo. Tiểu Y Tiên trầm ngâm nói, ánh mắt chợt liếc Mị Độ Toa một cái, tiếp tục lên tiếng. Nếu như ba người chúng ta cùng liên thủ, có lẽ có thể giữ chân hắn lại. Tiêu Viêm khẽ gật đầu, trong đôi mắt hiện lên chút kích động. Tiểu Y Tiên chần chừ một chút, chậm rãi nói, ba người chúng ta đối phó với cường giả hồn địa kia cũng không phải là vấn đề quá lớn. Tuy nhiên, trong việc này có chút khó giải quyết, đó là tên gia hỏa hồn điện này cùng một phương thế lực có chút liên quan. Nếu chúng ta thực sự độc thủ, chỉ sợ sẽ cùng với cái thế lực này xảy ra xung đột. Không phải nói là các thế lực độc sư ở Xuất Vân đế quốc cơ bản là đã bị độc tông thanh trừ hết rồi sao? Đích thực là đã thanh trừ không ít, bất quá có cái thế lực tên là Vạn Hạp Môn này lại là ngoại lệ. Bên trong tông môn này có một lão gia hỏa đích thực là có thể gây ra cho ta chút phiền toái. Nghe tới đây, sắc mặt Tiêu Viêm cũng dần dần tối sầm lại. Nếu nói như thế, muốn bắt được tên gia hỏa hồn địa kia chẳng phải sẽ phải khai chiến cùng Vạn Hạp Môn sao? Nhưng hiện giờ, tại Xuất Vân đế quốc này lại không có được sự hỗ trợ của Viêm Minh, nếu như thực sự động thủ thì sẽ cực kỳ khó giải quyết. Nhìn thấy sắc mặt Tiêu Viêm, Mị Độ Toa nhàn nhạt mở miệng nói, nếu nàng có thể bảo ngươi tới, tự nhiên là đã có tính toán, ngươi không ngại thì có thể nghe chút ý tứ của nàng. Ánh mắt liếc qua Mị Độ Toa một cái, Tiểu Y Tiên khẽ gật đầu, trầm ngâm nói, theo ta dự liệu, trong chuyện này chỉ sợ do đám hồn địa kia cố tình kích động. Trải qua trao đổi trong tông, chúng ta quyết định phải tiền trảm hậu tấu, tại lúc Vạn Hạp Môn còn chưa bắt đầu động thủ, trực tiếp đem bọn họ thanh trừ đi. Nếu là trước đây, dù có liều phát động tấn công cũng khó có thể đem Vạn Hạp Môn nhổ bỏ, nhưng lần này sau khi các ngươi đến, có lẽ phần thắng sẽ tăng lên nhiều. Mị Độ Toa khóe miệng khẽ nhếch, cười lạnh nói, nghe không, nguyên lai là tìm ngươi đến đây làm nắm đấm. Mị Độ Toa, ngươi không nên quá phận, đừng tưởng rằng bổn tông sợ ngươi. Nghe được lời này của Mị Độ Toa, sắc mặt Tiểu Y Tiên nhất thời đanh lại, tức giận quát, nếu như ngươi nghĩ ta tìm ngươi tới làm nắm đấm cho độc tông ta, hiện tại ngươi có thể rời đi, ta tuyệt không ngăn cản. Hai mắt Mị Độ Toa híp lại, vừa muốn nói, nhưng nhìn thoáng qua khuôn mặt Tiêu Viêm dần dần hiện lên chút tức giận, chỉ đành lập tức nuốt cơn giận xuống, nói, hy vọng là bổn vương suy đoán lung tung. Sau khi đem hai người trấn nhiếp, ánh mắt Tiêu Viêm chuyển hướng sang Tiểu Y Tiên, trầm giọng nói, nếu Vạn Hạp Tông là mục tiêu của độc tông, thì mục tiêu của ta là người hồn địa phía sau Vạn Hạp Môn. Như vậy, chúng ta tự nhiên có thể hợp tác. Một khi đã như vậy, chúng ta liền độc thủ vào ngày mai. Bên trong độc tông vì chuyện này cũng đã chuẩn bị một thời gian rất lâu rồi, tùy thời đều có thể hành động. Tiêu Viêm khẽ gật đầu, trầm ngâm nói, lão gia hỏa Vạn Hạp Môn kia thực lực ra sao? Ước chừng Tam Tinh Đấu Tông, một thân độc công cũng cực kỳ ngoan độc, năm đó được coi như là hung tinh hiển hách một thời của Xuất Vân đế quốc. Lão gia hỏa kia hẳn được gọi là Hạt Tất Nham phải không? Một bên, đôi mắt Mị Độ Toa lóe lên một chút, đột nhiên nói, người nhận biết hắn? Nghe vậy, Tiểu Y Tiên cùng Tiêu Viêm đều ngẩn ra, Mị Độ Toa hướng ánh mắt về phương xa đáp, khi trước đã từng giao thủ qua, không ngờ hắn vẫn còn sống.
Sau khi nghe Mỹ Đỗ Toa kể lại sự tình, ba người quyết định trở về doanh trại của Độc Tông nghỉ ngơi, một đường xuyên qua doanh địa phòng ngự xâm nghiêm. Cuối cùng, bọn họ dừng lại trước một doanh trướng thật lớn ở khu vực trung tâm. Giờ phút này, chỗ doanh trướng có không ít cường giả Độc Tông vây quanh, hiển nhiên đã nhận được tin Tiểu Y Tiên tới. Song phương gặp mặt hơi có chút khó coi, Tiểu Y Tiên phất phất tay, thản nhiên nói, vào trướng rồi nói, đem tình hình gần đây kể rõ chi tiết cho ta. Tông chủ, mấy vị này là... Một lão giả đứng ở vị trí đầu não, ánh mắt đột nhiên liếc qua ba người Tiêu Viêm sau Tiểu Y Tiên, cau mày hỏi. Ánh mắt Tiêu Viêm quét qua vài lần trên người này, trong lòng bỗng nhiên nhớ lại một ít chuyện bên trong Độc Tông mà Tiểu Y Tiên từng nói trên đường đến. Độc Tông tuy rằng phát triển nhanh nhưng cũng không bền chắc như tưởng tượng của Tiêu Viêm, trong đó lẫn lộn nhiều phe phái. Mà vị lão giả chớp mắt ắt hẳn là Ngô Nhai, thực lực ước chừng đấu hoàng đỉnh phong, vốn là trưởng lão quyền cao chức trọng trong tông. Ngày thường, lão cũng mượn sức không ít cường giả trong tông. Cho dù mệnh lệnh của Tiểu Y Tiên, hắn cũng có thể có ý kiến. Lúc trước, việc xuất Vân Đế quốc lui binh, trong tông người phản đối dữ nhất chính là lão gia hỏa này. Bọn họ đều là bằng hữu do ta mời đến. Như thế nào? Ngô trưởng lão có ý kiến gì sao? Tựa hồ sớm đoán được Ngô Nhai sẽ có câu hỏi như vậy, ánh mắt Tiểu Y Tiên ngay cả ngước lên cũng không, thản nhiên nói. Lão phu tất nhiên không có ý kiến gì, bất quá đại chiến lần này cùng Vạn Hạp môn có quan hệ tới danh vọng và địa vị của Độc Tông chúng ta, lại xuất Vân Đế quốc sau này, tự nhiên cần phải cẩn thận nhiều hơn. Cho nên tông chủ, nếu muốn thỉnh ngoại nhân hỗ trợ cũng nên cẩn thận một chút a. Nghe được lời nói của Tiểu Y Tiên, trong mắt Ngô Nhai hiện lên một đạo quang mang kỳ lạ. Ánh mắt chợt cẩn thận đảo qua ba người Tiêu Viêm, khi phát hiện ba người Tiêu Viêm thực lực chỉ là đấu hoàng thì nếp nhăn trên khuôn mặt hơi hơi run lên. Đương nhiên, lấy thực lực của hắn, tự nhiên là nhìn không ra nông sâu của Mỹ Đỗ Toa, bởi vậy, dưới áp lực của khí tức giả mạo, liền cho rằng nàng cũng chỉ là một gã đấu hoàng. Gã khinh bỉ lên tiếng, tông chủ, lần đại chiến này có thêm 3 cái đấu hoàng này có lẽ cũng không có hiệu quả quá lớn. Có hiệu quả hay không, ngày sau tự nhiên sẽ biết. Ngô trưởng lão, hôm nay ngươi tự hồ có rất nhiều ý kiến a. Nhìn thấy lão gia hỏa này 3 lần 4 lượt lên tiếng, sắc mặt Tiểu Y Tiên cũng lạnh nhạt hơn. Ha ha, tông chủ cứ nói thế, ta cũng chỉ vì Độc Tông mà suy nghĩ thôi, dù sao lần đại chiến này đối với chúng ta quá trọng yếu. Nhìn sắc mặt của Tiểu Y Tiên, Ngô Nhai cũng là cười cười, đối với người trước mặt, trong lòng hắn vẫn còn vài phần cố kỵ, tự nhiên không dám thật sự quá phận. Hắn cũng thập phần hiểu rõ, nếu không phải hiện tại hắn có thanh vọng không thấp trong tông thì chỉ sợ đã sớm bị Tiểu Y Tiên thanh trừ. Người ta mời đến, tất nhiên là yên tâm. Tiểu Y Tiên khẽ nhíu mày, chợt phất phất tay, cũng không tiếp tục để ý đến hắn, trực tiếp hướng trong trướng bước vào. Mấy cường giả Độc Tông bên cạnh cửa vào thấy thế, vội vàng nhường đường. Tiêu Viêm ba người theo sắp cùng vào, khi đi ngang qua Ngô Nhai, ánh mắt Tiêu Viêm bí mật liếc qua, lão gia hỏa này cũng dám trước mặt nhiều người như vậy, chất vấn lời nói của Tiểu Y Tiên, xem ra quả thật thế lực của hắn tại bên trong Độc Tông có phần lớn mạnh. Khi đã tiến vào bên trong, Tiêu Viêm không quên nhắc nhở Tiểu Y Tiên cẩn thận với mấy lão gia hỏa này, mà Tiểu Y Tiên biết gã sớm muộn gì cũng tạo phản, nàng nói rằng nhân cơ hội này cũng nên thanh lý môn hộ. Thời gian trôi qua, sau khi chuẩn bị đầy đủ nhân lực, Tiểu Y Tiên rất nhanh đem người tấn công Vạn Hà Sơn, độc phân trận rất nhanh bị phá giải, thế nhưng ách nan độc thể phát tác khiến nàng lúc này có chút khó chịu. Lúc này, Ngô Nhai đi đến trước mặt nàng, vẻ mặt nham hiểm lên tiếng, tất cả mọi chuyện tông chủ cứ yên tâm giao cho ta, sau đó an nghỉ đi. Lời vừa dứt, gã ngay lập tức phóng công kích về phía Tiểu Y Tiên, biết rằng sớm muộn gì cũng có ngày này, tử khí trên người nàng lập tức bộc phát ra. Một cuộc chiến cũng liền bắt đầu. Đến đây thì cũng hết tập 70 đấu phá thương khung phần 5. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.